Vì sao đàn ông thời xưa thích cưới con gái 13, 14 tuổi? Thời xưa có một hiện tượng mà người hiện đại khó hiểu, đó là đàn ông thời xưa thường có xu hướng cưới những cô gái chỉ mới 13, 14 tuổi. Tại sao lại như vậy? Vào thời cổ đại, điều kiện sống tương đối khó khăn, kiến thức đi học và hạn chế và kỳ vọng về cuộc sống của con người rất ngắn ngủi. Vì vậy, sự kế thừa của gia đình và sự kế thừa huyết thống được coi là quan trọng. Sự phân chia vai trò giới tính trong xã hội cổ đại là rất rõ ràng, địa vị của phụ nữ tương đối thấp, họ chủ yếu được coi là công cụ sinh sản của gia đình. Ảnh minh họa. Ngoài ra, theo đặc điểm sinh lý của phụ nữ, khả năng sinh sản của họ đạt đến đỉnh điểm ở tuổi thiếu niên. Điều này khiến các bé gái như đa 14 tuổi được coi là nguồn lực quý giá có thể góp phần duy trì sự thịnh vượng của gia đình. Ở thời đại đó, hôn nhân không chỉ là sự gắn kết tình cảm mà còn là trách nhiệm, sứ mệnh của gia đình. Vì vậy, việc chọn con gái trẻ làm vợ là phù hợp với những giá trị và nhu cầu xã hội thời bấy giờ. Cần phải nhấn mạnh rằng chúng ta không thể sử dụng các khái niệm đạo đức hiện đại để đánh giá các tập tục cổ xưa. Nền tảng văn hóa, xã hội thời xưa rất khác so với thời hiện đại. Vì vậy, khi tìm hiểu thói quen hôn nhân thời xưa, chúng ta phải xem xét hiện tượng này từ góc độ thời đó. Ở thời xa xưa đó, đàn ông đều ấp ủ một ý tưởng trong lòng, với một cô gái chỉ mới 13, 14 tuổi làm vợ. Điều này không chỉ vì họ muốn đảm bảo chất lượng và số lượng con cháu mà còn để nối dõi công việc của gia đình. Trong xã hội nông nghiệp, lao động được coi là một bộ phận quan trọng của năng suất xã hội và những phụ nữ trẻ này sẽ bổ sung nguồn nhân lực lao động cho gia đình chồng. Ảnh minh họa. Vì vậy, khi những cô gái trẻ này gả vào nhà chồng, họ sẽ sớm bắt đầu làm nhiều công việc nông áng và nội trợ dưới sự hướng dẫn của người lớn tuổi để chia sẻ gánh nặng gia đình. Điều này có nghĩa là nam giới không chỉ có được bạn đời trẻ hơn mà gia đình còn có rất nhiều lao động hơn, từ đó cải thiện mức sống sản xuất và đời sống của gia đình. Đối với những cô gái sinh ra trong gia đình giàu có, họ đã được hưởng quần áo đẹp, đồ ăn ngon và được chăm chút từ nhỏ. Vì vậy, khi chỉ mới 13, 14 tuổi, tại gái sẽ có rất nhiều người theo đuổi. Những người mai mối đến cầu hôn rất đông và họ nhanh chóng tìm được một gia đình phù hợp và xứng đôi. Đối với các quan chức cấp cao và quý tộc, việc chọn con rể đương nhiên là một nhiệm vụ nghiêm túc. Họ phải lựa chọn cẩn thận để đảm bảo con gái mình gả vào những gia đình quyền lực. Ảnh minh họa. Tuy nhiên, không phải gia đình nào cũng giàu có và địa vị. Đối với đại đa số mọi người, việc gả con gái thực chất là một cách để giảm bớt gánh nặng cho họ. Khi con gái có chồng, gia đình sẽ có một khoản hỗ trợ tài chính và giảm bớt nhịn ăn. Những quan niệm đạo đức và tiêu chuẩn thẩm mỹ của siêu hoàn toàn khác với những quan niệm hiện đại. Trong bối cảnh văn hóa đó, phụ nữ trẻ được coi là biểu tượng của sự thuần khiết, ngây thơ và mong manh, những phẩm chất mà đàn ông tìm kiếm ở một người vợ lý tưởng. Người đàn ông nào cũng mong cưới được một cô gái trẻ làm vợ, điều này cũng thỏa mãn sự mong đợi của họ về hình ảnh một người vợ lý tưởng, và được cho là giúp duy trì sự ổn định của hôn nhân và sự hòa thuận của gia đình. Ảnh minh họa. Ngoài ra, sở dĩ đàn ông thích cưới những cô gái trẻ 13, 14 tuổi cũng là vì họ tin rằng điều này có thể làm giảm khoảng cách thế hệ giữa vợ và chồng và giúp dễ dàng kiểm soát quyền lãnh đạo, quyết định của gia đình hơn. Quan điểm văn hóa của xã hội cổ đại, sự lựa chọn này được coi là phù hợp với thời đại và giá trị. Vì vậy, để hiểu được hiện tượng này ở thời xa xưa, người ta phải hòa mình vào nền văn hóa và tư tưởng một thời đại đó để hiểu rõ hơn về động cơ và sự cân nhắc của nam giới. Quan niệm văn hóa và chuẩn mực đạo đức này đóng vai trò nổi bật trong xã hội lúc bấy giờ, khiến các cô gái trẻ trở thành sự lựa chọn bạn đồng hành lý tưởng. Cuối cùng, vào thời cổ đại, thường có chinh chiến hỗn loạn, người đàn ông được gửi ra chiến trường để giết kẻ thù, nhưng chiến tranh thường là một mất mát. Với việc thường xuyên xảy ra chiến tranh, dân số đương nhiên sẽ giảm xuống. Để mở rộng mức độ của mình, triều đình cổ đại đã chủ trương chính sách chậm sinh sớm và ung sinh. Chính vì vậy, phụ nữ trẻ đã trở thành mục tiêu hy sinh. Họ được đánh giá là đã trưởng thành nên đã tảo hôn. Tiếp theo là sinh con đẻ cái cho chồng. Một là để nối dõi tông đường, hai là để nâng cao sức lao động của đất nước và tăng thêm nguồn lính mới cho quân đội.